Đây là bàn phím của một cô gái mộng mơ nè, màu hồng này. Mã của nó là Echo 3084. Switch của nó đây. Switch của màu hồng luôn nha các bạn, full hồng luôn nè. Bên trong em nó đây. Cái này kết nối bằng có thể Bluetooth hoặc bằng có dây qua cổng Type-C được luôn nha các bạn. Cổng kết nối của nó đây, Type-C này. Đây, switch này là hot swap, có thể tháo ra được. Và có lốp farm này, rồi có thêm pin này. Đây, pin bên dưới này. Nha Trang nhận sửa bàn phím nha, liên hệ mình.